Sự phát triển rất rực rỡ của thế giới xe hơi tạo ra rất nhiều sự vô lý. Có những phân khúc tưởng như không bao giờ có thể tồn tại nhưng bây giờ nó đã có thật. Chúng ta có đây một chiếc xe mà về cơ bản sự hiện diện của nó là không hề hợp lý một chút nào. Một chiếc sedan cỡ lớn nhưng mà lại là xe thể thao. Và Porsche là một thương hiệu vô cùng giỏi trong việc biến những thứ không tưởng trở thành có thể. Và bằng chứng là 10 năm đầu tiên của chiếc Panamera, thương hiệu này bán ra tới 235.000 chiếc. Một con số rất khủng khiếp với một chiếc xe mà có giá bán ở Mỹ loanh quanh khoảng 100.000 đô. Người ta nhắc tới những chiếc S-Class như là biểu hiện cao nhất của sự sang trọng. Nhưng nếu bạn chạy một chiếc Porsche Panamera, tôi chắc chắn rằng các bạn sẽ nhận được một ánh mắt ngưỡng mộ còn cao hơn nữa. Về sự đẳng cấp thì Porsche so với những thương hiệu xe Đức khác hay là Panamera so với những chiếc sedan hạng sang cỡ lớn khác là một điều không phải bàn cãi rồi. Đồng thời thì Porsche họ cũng tạo ra được những điều vô lý khác. Ví dụ như việc các bạn sẽ thường xuyên chứng kiến được chiếc Porsche Panamera là một chiếc xe cũ nhưng được bán với mức giá cao hơn rất nhiều so với việc mua mới. Có quá nhiều điều thú vị để có thể chia sẻ về mẫu xe này trong một video rất nhanh. Và như thế thì điều đầu tiên mà tôi muốn nói rằng rất xin lỗi các bạn là chúng ta sẽ không thể có thời gian để nói về đầy đủ tất cả những điểm hay ho của chiếc Panamera, mà chúng ta sẽ tập trung vào những thứ hay nhất thôi. Chúng ta lại thì tiếp tục dành thời gian để nói về sự đẳng cấp của Porsche. Họ là một cái tên lớn tới nỗi mà tất cả những mẫu xe quan trọng thực ra đều phát triển từ một nguyên gốc. Chúng ta có chiếc Cayenne, thực ra nó có một hình dáng tổng thể đặc biệt giống chiếc 911 được phóng to và nâng gầm. Chúng ta có chiếc Panamera ở đây. Thực ra nếu các bạn chặt cái hàng thứ hai đi, nó chính là chiếc 911. Tuy vậy, không ai than phiền về việc Porsche có những thiết kế nhàm chán. Đó chính là sức ảnh hưởng của họ. Với chiếc Porsche Panamera thế hệ thứ hai ở đây, các bạn sẽ có một chiếc xe về mặt tổng thể nó tạo ra cái hình ảnh hiếu chiến dữ dằn, hấp dẫn hơn. Nó bớt bị cái kiểu lưng gù của thế hệ đầu tiên. Và đặc biệt là cái không khí của nó vẫn đảm bảo một mức độ phóng đãng, nhưng bạn vẫn có sự lịch thiệp cần thiết. Và tất nhiên là không gian bên trong vẫn đủ cho 4 người. Tôi vẫn muốn nhắc lại lời xin lỗi của toàn thể ekip Gear Up tới toàn thể anh em đang xem video này. Vì các bạn sẽ thấy trong video này có tới 2 chiếc Panamera xuất hiện. Chúng tôi gặp quá nhiều sự cố với chiếc xe này và không thể nào mà chia sẻ với anh em một câu chuyện thực sự trọn vẹn về một chiếc xe vô cùng thú vị, chiếc Panamera. Và chúng ta hãy nói ngay tới cái sự thú vị từ cái tên của nó, Carrera Panamericana. Đó chính là một trong những cái cuộc đua mà đã được coi là khốc liệt nhất hành tinh xuyên qua biên giới của Mexico. Và ở đó thì chính chiếc xe cực kỳ khỏe, cực kỳ dai sức mới có thể trụ lại được. Cái tên đã thể hiện đây là một chiếc xe của tốc độ rồi. Nó không phải là một chiếc xe đơn giản, một chiếc xe thứ giữ ngay. Các bạn sẽ không cần phải làm bất cứ thao tác gì khác. Hãy thử câu start với chiếc Panamera thôi. Các bạn sẽ cảm nhận được cái tiếng gào, một cái tiếng gào gầm gừ dữ dội đầy nội tâm của một chiếc xe mà mặc dù có vẻ ngoài hết sức là lịch lãm. Chiếc Panamera với tôi là một chiếc xe hoàn toàn đóng được vai trò của một chiếc sedan hạng sang cỡ lớn. Nó có một sự sang trọng dư thừa xa xỉ nhưng ẩn trong đó vẫn là một con thú dữ. Và chúng ta sẽ cảm nhận được điều này ngay từ phiên bản cơ sở, phiên bản sử dụng 3.0 V6 với 325 mã lực, chứ không phải là phiên bản S với 440 mã lực thời xưa, hoặc là phiên bản V8 cao tới 550 mã lực. Nếu để nói về ngoại hình thì rõ ràng là người ta sẽ nghĩ tới chiếc Porsche Cayenne phải là chiếc xe dữ dằn hơn. Nhưng không, kể cả là chiếc Cayenne Coupe các bạn sẽ chạy và không cảm nhận được cái mức độ hùng hắng đặc biệt như trên chiếc Panamera. Ở đây các bạn sẽ có một cái sự phối hợp giữa khối động cơ và hộp số PDK theo một cái kiểu mà nó không cho phép người ta nghĩ lại về một pha tăng tốc. Tức là các bạn chỉ mớm đạp ga thôi thì cảm giác như là cỗ máy này nó đã được nhận được cái thông tin quá dư thừa so với những gì mà chân người lái đưa tới. Rồi hộp số nó cũng chuyển quá nhanh, quá gắt gỏng. Và ở đây tôi sẽ không thể gọi sự gắt gỏng đấy là giật cục vì nó lại quá mượt. Một cái sự quyến rũ rất là khó giải thích với hộp số PDK của Porsche. Và với chính cái khối động cơ 3.0 V6 325 mã lực này thôi, các bạn sẽ cảm nhận thấy một mức độ dư thừa. Mặc dù chúng ta đang chạy một chiếc xe không hề nhẹ cân. Với chiếc Porsche Panamera thì rõ ràng là người ta sẽ cảm nhận thấy cái chất thể thao, cái không khí xe thể thao của nó ngay từ những cái nước ga đầu khi mà mẫu xe này nó lôi người lái đi tùn tụt. Chúng ta sẽ có một cái kiểu mà các bạn đạp ga lên cao, nhả chân ra, dường như là ga còn bị bảo lưu mất một chút xíu. Và hộp số thì nó không cho phép chúng ta đi chậm lại, mà nó sẽ sẵn sàng trực chờ ở đấy để khuyên nhủ chúng ta rằng hãy đạp thêm ga đi. Đó là sự hấp dẫn của một chiếc xe to con
dài, nặng nhưng chạy thể thao. Khi các bạn xem một bộ phim hay, tất nhiên nó phải nằm ở đầy đủ tất cả các yếu tố: diễn xuất của diễn viên, khung cảnh đẹp, góc máy đẹp và phải là âm thanh xúc động nữa. Ở đây chúng ta sẽ có một thứ âm thanh vô cùng xúc động. Nó truyền tới chúng ta qua hệ thống phô zin của xe thôi. Rõ ràng đây là thông điệp từ Porsche. Các bạn có một chiếc xe lịch lãm nhưng chạy vẫn đầy cảm xúc. Cái tiếng gù gù nó bơm vào trong khoang lái này một cái mức độ hồi hộp nhất định mà bất cứ tay lái nào cũng sẽ nhận ra là phải hết sức cảnh giác với chiếc Panamera. Với mẫu xe của Porsche, chúng ta sẽ có một cái khoang xe mà tôi tin chắc rằng nó thuộc diện cao cấp nhất. Các bạn cảm nhận được cái mức độ cách ly rất tốt của mọi tiếng ồn, mọi sự va chạm với không gian xung quanh, nhưng tiếng gù của động cơ thì vẫn còn đó. Nó chính là thông điệp không thể rõ ràng hơn về sự thể thao của Panamera. Anh em ưa sự thể thao thì chắc chắn các bạn đã có tương đối đủ món ăn rồi. Còn bây giờ chúng ta sẽ tới với những anh em thích sự đạo mạo. Với một chiếc xe như Porsche Panamera, các bạn sẽ cảm nhận được mức độ chắc chắn đặc biệt trứ danh của Porsche. Nó khiến cho việc chúng ta đi chiếc xe này, tôi nhắc lại là nó rất dài và nặng ở trong phố, vận tốc 70, 80, 90 mà các bạn cảm giác như chạy chiếc C-Class ở chắc khoảng 30 km/h. Một sự vững chãi quá tốt. Ở trên mẫu xe này, Porsche trang bị cho chúng ta một cái hệ thống phối hợp mang tên là 4D Chassis Control. Và tổng thể thì nó mang tới cho các bạn một sự tĩnh lặng, vững chãi. Phong cách chạy thì rõ ràng là hiếu chiến nhưng nó đầy sự đạo mạo ở trong đó. Sự đạo mạo này đồng thời cũng sẽ là cái tố chất để các bạn có thể tận hưởng chiếc Panamera theo kiểu một chiếc xe thể thao. Tức là ăn cua rất nhanh mà chúng ta không cảm nhận thấy mức độ nghiêng thân xe nhiều. Cảm giác của một thân xe dài nhưng vào cua thì gọn gàng. Và tôi thường mô tả trạng thái này đó là một cái sự kiểm soát về mặt không gian theo kiểu 3D. Các bạn hoàn toàn ngồi trong xe, cầm vô lăng nhìn về phía đằng trước. Nhưng khi các bạn đánh lái nhanh, chuyển làn gấp hoặc vào cua với một phong cách bạo lực, chúng ta sẽ cảm nhận thấy như mình đang nhìn thấy chiếc xe này từ trên trời bằng flycam, chứ không phải là ngồi từ trong xe nhìn ra. Một sự kiểm soát thân xe thực sự là tốt. Và chữ Chassis Control ở đây không phải là một ngôn ngữ marketing. Nhưng mà trên đời thì làm gì có thứ gì hoàn hảo theo kiểu nó vừa A mà lại vừa B được. Tất nhiên sẽ phải có sự đánh đổi. Ở đây các bạn sẽ có một chiếc xe tạo hình thôi đã thấy được là nó có vấn đề rồi. Vấn đề của nó là gì? Nó có một hệ thống treo rất tốt, rất tốt, nhưng nó không thể nào tốt theo kiểu của những chiếc như S-Class được. Ngồi trên S-Class các bạn sẽ có một cảm giác như ngồi trên băng chuyền vậy. Mọi cái dao động dưới mặt đường theo kiểu đường phố như tôi đang chạy nó hoàn toàn có thể bị xóa bỏ. Còn với chiếc xe này thì đơn giản là chúng ta sẽ vẫn cảm nhận được cái mức độ dập dềnh nhất định, dập dềnh và chắc chắn. Nhưng mức độ dập dềnh đó nó sẽ làm cho những người mà kỳ vọng vào cái trạng thái sang trọng của S-Class cảm thấy bị thất vọng khi cầm lái một chiếc như Panamera. Và tất nhiên rồi, khi tôi đã nói tới ngay từ đầu video, các bạn chạy một chiếc S-Class tất nhiên là đỉnh cao sang trọng, nhưng các bạn chạy một chiếc Panamera thì sự ngưỡng mộ dành cho bạn còn cao hơn rất nhiều. Vì các bạn là những doanh nhân thành đạt, giàu có nhưng lại có chất chơi ở trong đấy nữa. Rồi, chúng ta đã nói về sự thể thao, về mức độ đĩnh đạc của một chiếc xe cỡ lớn, về tính chất giao thoa của phân khúc. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ nói về một thứ nữa, đó là tính Porsche của chiếc Panamera. Nếu các bạn coi những chiếc như 718 là chuẩn mực của Porsche thì Panamera sẽ là một chiếc xe có hệ thống treo hơi mềm, một phong cách chạy hơi hiền. Nhưng hãy nhớ rằng sự hiền và sự mềm của Panamera, của Porsche sẽ vẫn là một cái thứ giá trị rất cao cấp với những chiếc xe mà các bạn thường thấy trên đường phố. Với chiếc Panamera này thì chúng ta có một cái mẫu vô lăng mà nó rất thuần chất Đức. Nếu các bạn chạy những chiếc như là E-Class W212 hay là BMW 5 Series F10, các bạn sẽ chắc chắn ưa thích cái kiểu cứng chắc cùm cụp của mẫu xe này. Và nếu các bạn sẵn sàng tích vào những cái tùy chọn rất đắt tiền thì thậm chí chúng ta sẽ còn có những sự tùy biến vô cùng tốt. Các bạn có một tính năng được gọi là Power Steering Plus và nó tạo ra một cái đặc tính Sport Plus mạnh tới nỗi khi chúng ta đi qua những cái gờ giảm tốc như cách đây một vài giây ấy, thì thậm chí phản hồi dưới mặt đường còn kích ngược lên tay lái cơ. Nó còn làm cho chúng ta đôi khi hơi mỏi cổ tay. Đêm hôm qua khi nghĩ về việc làm video về mẫu xe này, thực sự là bản thân tôi cảm thấy khá là trằn trọc. Vì thời gian không cho phép, chúng tôi không có quá nhiều thời gian để làm những cái video quá sức kỹ lưỡng, một dạng in-depth review với chiếc Panamera.
Và như thế thì sẽ là một sự đáng tiếc, một sự có thể nói là xúc phạm tới cái giá trị tuyệt vời của chiếc Panamera. Nhưng biết làm sao được, chúng ta cuộc sống còn rất nhiều thứ khác cần phải tính toán tới. Ví dụ như thời gian mượn xe chẳng hạn. Và bởi thế rất tiếc là phần chia sẻ của tôi về những cái cảm xúc đặc biệt của khối động cơ base trên chiếc Panamera 2017 cũng sẽ buộc phải kết thúc tại đây, mà bây giờ chúng ta sẽ phải quay về dành thêm một ít phút nữa để nói về sự đặc biệt, về quyền lực đặc biệt của Porsche khi họ tạo ra những chiếc như Panamera. Và tất nhiên không phải là Porsche họ gặp may khi không bị công chúng công kích vì lặp đi lặp lại về mặt thiết kế, mà với tôi thiết kế của họ luôn luôn có tính chất trí tuệ rất cao. Các bạn sẽ thấy rằng về mặt tổng thể chiếc Panamera thế hệ thứ hai và thế hệ đầu tiên nó gần như là không thay đổi, nhưng rất nhiều đường nét, rất nhiều sự tinh chỉnh nhỏ tạo ra một kiểu hình mới. Nó khiến cho chiếc Panamera mới hiện đại, thanh thoát, đẹp mắt, dễ chịu hơn rất nhiều. Tổng thể thì chúng ta có chiếc Panamera thế hệ thứ hai dài ra, rộng hơn, trục cơ sở kéo dài. Bên cạnh đó thì chúng ta có chân của trụ A được đặt lùi về phía đằng sau. Đỉnh của đường cong mui xe thì cao hơn, nhưng chân của đường cong hạ ở xuống vòm lốp phía sau thì lại đặt thấp xuống. Tổng thể chiếc Panamera nó không thay đổi quá nhiều về mặt kích thước, nhưng rõ ràng là với chiếc Panamera từ năm 2017 trở đi, các bạn sẽ thấy thiết kế của nó dễ chịu hơn rất nhiều. Trước đây thực tế mà nói là vì nó là Porsche thôi, còn không người ta sẽ nói rất nhiều về việc nó có một thiết kế lưng hơi gù. Chúng ta sẽ chưa thể nào hết được, còn quá nhiều điểm thú vị để nói về phong cách của chiếc Porsche Panamera, chiếc sedan hạng sang cỡ lớn mà lại là xe thể thao. Điểm đầu tiên mà các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó chắc chắn rồi, thiết kế rất đặc thù của Porsche. Các bạn có một cái khoang xe mà nó thiết kế đặc kèn kẹt. Ngồi vào đây, tôi mô tả rằng chúng ta sẽ bị chôn vào trong chiếc xe này. Phần điểm đạt hông rất thấp, kính chắn gió phía đằng trước cũng rất thấp nữa. Tất cả các chi tiết được thiết kế bao trọn lấy người lái, một phong cách thể thao quá đặc trưng mà các bạn có thể thấy trên những chiếc xe thể thao khác của Porsche. Nhưng bên cạnh đó chúng ta cũng sẽ nhận ra cái màu sắc sang trọng thừa thãi. Tất cả các bề mặt ở đây nó đều là bọc da hoặc bọc giả da, vân gỗ, vân kim loại, màu sắc và sự sang trọng là quá dư thừa. Và trong cái không khí sang trọng dư thừa đó thì chúng ta sẽ vẫn có những thứ vô cùng đặc trưng của Porsche. Các bạn có những cái cảm giác bấm mà thực sự là nó cứng một cách thô bạo. Nó cứng theo kiểu mà người ta gọi Porsche là thương hiệu tạo ra những chiếc xe tăng. Đơn giản thôi, hãy thử bấm những cái nút ở đây, các bạn sẽ cảm nhận ngay được điều đó. Và đóng cái cánh cửa này nữa. Thông thường khi nhắc tới cái sự chắc chắn của xe Đức, người ta sẽ nghĩ tới những tiếng bịch, những cái âm bass mà nó có độ thấm. Còn với một chiếc Porsche, các bạn đóng cánh cửa sẽ có một cái cảm giác mà sự va chạm của sắt thép dường như là nó bị hỏng vậy. Nếu các bạn không quen thì đôi khi chúng ta còn có thể nghĩ rằng chiếc xe này có thể có vấn đề gì đó với phần gioăng cửa. Nhưng khi đã quen rồi thì các bạn sẽ nhận ra đó là một đẳng cấp về mặt cơ khí. Và tất nhiên nó là một thứ đặc sản Porsche nữa mà BMW, Audi hay Mercedes-Benz không có. Nói như vậy thì cũng không phải là tôi không có điểm không ưng ý với phong cách thiết kế của Porsche, và đặc biệt là dành cho một chiếc xe đắt tiền sang trọng flagship như Panamera. Ở đây các bạn sẽ có một cái bàn điều khiển trung tâm mà với tôi là khá kỳ quặc. Nó có những cái nút bấm mà các bạn buộc phải dùng lực. Nó là nút bấm với phần tiếp xúc về mặt cơ khí. Nhưng bên cạnh đó các bạn cũng sẽ có những cái phần tiếp xúc theo kiểu cảm ứng điện dung ở trên đây. Nó tạo ra một cái độ vênh về mặt trải nghiệm, và đôi khi là người ta sẽ khá là băn khoăn, phải nghĩ một lúc để xem là thứ nào cần ấn, thứ nào không. Ở trên một chiếc xe được gọi là sedan hạng sang cỡ lớn, tất nhiên là các bạn hoàn toàn có thể chở đủ 4 người lớn một cách thoải mái rồi, nhưng không thể nào thoải mái được như S-Class hay như Audi A8 hay như BMW 7 Series được. Hàng ghế thứ hai sẽ vẫn thoải mái theo một cái phong cách thể thao, tức là các bạn cũng sẽ có một cái ghế được thiết kế rất ôm người, phong cách thiết kế tổng thể đặc kèn kẹt và ngồi thì không có quá xa trần xe đâu. Chiếc xe này thì cũng đã có thay đổi với thế hệ đầu tiên, đó là cái điểm đặt hông của hàng ghế thứ hai ấy cũng đã được đặt trùng xuống. Các bạn có một cái trọng tâm về mặt tổng thể khi đủ tải là thấp hơn. Tuy vậy thì cái khoảng trống ở trên đầu lại cũng không được mở ra đâu, vì thực tế là điểm tiếp xúc cuối cùng của đường mui với vòm lốp phía sau cũng đã hạ xuống rồi.
Và để minh chứng cho việc chiếc xe này nó rất đặc biệt thì tôi sẽ ngay lập tức ngồi xuống hàng 2 để cho các bạn thấy. Chúng ta có một phần không gian tất nhiên là nó rất thoải mái so với những chiếc xe thông thường rồi, nhưng để so với S-Class thì không. Mặc dù chúng ta cũng có thể ngửa được lưng ghế ra nữa đấy, nhưng mà như này thì chưa thể thấm vào đâu so với cái độ thoải mái dễ chịu của chiếc S-Class được. Và vẫn phải nhắc lại một điểm, đó là nó vừa là hạng sang cỡ lớn và nó vừa thể thao, thế nên là cái hành trình giảm tốc cũng không thể nào mà dài được. Các bạn ngồi đây sẽ vẫn có mức độ dao động, mức độ lắc lư nhất định so với cái kiểu êm lù lù của chiếc S-Class. Ngoài ra nếu để nói về mức độ sang trọng thì chúng ta cũng có thể đề cập tới một thứ, đó là chiếc xe rất thú vị này. Nó có thể thông được hai cái lưng ghế này gập xuống để chúng ta để được những bộ đồ chơi golf rất dài. Có thể đâu đó những vị doanh nhân thành đạt sẽ muốn đi chơi golf mà chỉ mang theo một người nữa thôi, chứ không phải là một cặp đôi tiếp theo. Và chắc chắn là các bạn sẽ còn nhớ đến đoạn đầu video khi mà tôi nói tới việc là đôi khi các bạn sẽ gặp những chiếc Porsche Panamera cũ nhưng được giao bán với mức giá thậm chí còn đắt hơn những chiếc xe mua mới bây giờ. Rất đơn giản thôi, vì mọi thứ ở trên chiếc xe này đều là tiền. Ngay cả bộ ghế chỉnh điện ở đây, bộ loa Bose, hệ thống điều hòa 4 vùng, tất cả đều là option. Các bạn sẽ có những chiếc xe mà nếu giá niêm yết của nó vào năm 2017 có khi chỉ khoảng chưa đến 5 tỷ đồng, nhưng sau khi tích đủ option nó phải ra tới khoảng 7 tỷ rồi, là chuyện rất bình thường. Đó cũng là một thứ đặc sản nữa mà Porsche họ khẳng định được cái vị trí vô cùng đặc biệt của mình so với những đối thủ đồng hương đến từ Đức. Video rất nhanh về chiếc Porsche Panamera, và phải nói là rất xin lỗi anh em vì video này chúng tôi ghi hình trong một điều kiện mà gặp khá nhiều sự cố nên nó không được hoàn toàn là mượt mà và đầy đủ như thông thường. Nhưng cũng hy vọng rằng đã mang tới cho các bạn những cái góc nhìn thú vị hơn, thêm những chi tiết nữa về một chiếc xe mà không phải là quá mới, chiếc Porsche Panamera, mẫu sedan hạng sang cỡ lớn nhưng là xe thể thao.